Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tin đồn về giới hạn cổ trang trên sóng truyền hình Hoa ngữ chẳng mấy đáng tin, nhất là khi có 3 dự án lớn của Vu Mông Lung, Dịch Dương Thiên Tỷ và Đặng Luân đều lần lượt công chiếu. Sau tin đồn về lệnh giới hạn, thậm chí cấm cổ trang trên mạng những ngày qua, ngay trong tháng 4, hàng loạt tác phẩm thuộc thể loại này đều được lên sóng, từ truyền hình cho đến web drama. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, những bộ phim đắp chiếu có thâm niên như Phong Thần, Nếu có thể yêu như vậy đều lần lượt được công chiếu trong tháng 4 này. Như vậy khán giả truyền hình Hoa ngữ có thể an tâm rằng phim cổ trang vẫn được lên sóng bình thường, thậm chí còn dày đặc hơn tháng 3 vừa rồi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. 1. Thiết thám, Viên Vệ Hào, Huệ Anh Hồng, Khương Hào Văn. Thiết thám mang đậm phong cách phim điện ảnh, vượt qua khỏi những hạn chế trong dàn dựng cảnh phim hành động như rượt đuổi, bắn súng và đấu võ của phim truyền hình. Tác phẩm khắc họa cùng lúc hai cuộc chiến cân não. Cuộc chiến giữa cảnh sát, tội phạm và cuộc chiến giữa chính các nhân viên thực thi pháp luật với nhau. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Ngoài ra, Thiết thám cũng khai thác thân phận chìm nổi của những nhân vật nội gián, một yếu tố rất được ưa chuộng trong phim Hồng Kông những năm gần đây. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Thiết thám tiếp nối mối lương duyên màn ảnh của Viên Vệ Hào và Vương Quân Hình. Cặp đôi từng để lại nhiều tiếc nuối với kết thúc chia ly trong series võ thuật Anh hùng thành trại. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ngoài cặp đôi đang được TVB tích cực lăng xê, phim còn có sự góp mặt của Huệ Anh Hồng, Khương Hào Văn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 2. Trường An 12 canh giờ, Dịch Dương Thiên Tỷ, Lôi Giai Âm, được đánh giá là một trong những dự án đáng mong đợi nhất của năm 2019. Trường An 12 canh giờ có sự tham gia của Dịch Dương Thiên Tỷ đã được ấn định lên sóng vào tháng 4 với 53 tập phim. Tác phẩm hứa hẹn sẽ không phụ công mong đợi của các fan sau nhiều lần hoãn chiếu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trường An 12 canh giờ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Mã Bác Dung. Bộ phim xoay quanh hành trình tử tù Trương Tiểu Kính, Lôi Giai Âm và Thái tử Lý Tất, Dịch Dương Thiên Tỷ cùng nhau cứu lấy thành Trường An đang gặp nguy hiểm trong vòng 12 canh giờ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 3. Đi du lịch gặp được người mình yêu, Trần Hiểu, Cảnh Điềm. Từ khi khởi quay, bộ phim đã gặp chút sóng gió. Từ đầu đạo diễn đã nhắm đến Đường Yên làm nữ chính, nhưng đến phút chót, Cảnh Điềm lại trở thành sự lựa chọn cuối cùng đóng cặp với nam chính Trần Hiểu. Bộ phim kể về câu chuyện của nhân viên văn phòng Lý Tâm Nguyệt, Cảnh Điềm và cảnh sát Trình Kim Tiểu Thiên, Trần Hiểu tại thành phố Thượng Hải. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô nàng Lý Tâm Nguyệt dùng một số tiền lớn mua bức tranh bảo bối của họa sĩ nổi tiếng Sở Hồng Phi. Việc kỳ lạ này đã thu hút sự chú ý của cảnh sát. Từ đó Lý Tâm Nguyệt bị cảnh sát Trình Kim Tiểu Thiên theo dõi, ám lấy cô nàng như hình với bóng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì bảo vệ bức tranh bảo bối, Lý Tâm Nguyệt bị tập đoàn ma túy bắt cóc, Kim Tiểu Thiên một mình đi giải cứu. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi đứng trước ranh giới sinh tử, cuối cùng Kim Tiểu Thiên đã bày tỏ tình cảm với Lý Tâm Nguyệt, hai người thề sống chết bên nhau. Đi du lịch gặp được người mình yêu sẽ lên sóng chính thức ngày 20 tháng 4 năm 2019 trên Giang Tô, Chiết Giang. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. 4. Nếu có thể yêu như vậy, Lưu Thi Thi,
Đồng Đại VX, đây có lẽ là dự án gian nan nhất của Lưu Thi Thi khi bị cất hòm tận gần 4 năm nay khiến fan của cô nàng đứng ngồi không yên, và đến cuối cùng, trong tháng 4 này bộ phim đã được ấn định ra mắt khán giả vào ngày mùng 9 trên đài Hồ Nam tới đây. Nội dung bộ phim được đánh giá khá hay, nói về mối tình dám yêu dám hận của một cô nàng phát thanh viên với anh chàng nghệ sĩ dương cầm nổi tiếng, nhưng có phần huyền bí và đa nghi khó đoán. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngay từ khi công bố dàn diễn viên, cặp nam nữ chính là Lưu Thi Thi và Đồng Đại VX thì khán giả vô cùng yên tâm vì cả hai đều thuộc phái diễn viên thực lực, diễn xuất lẫn xây dựng hình tượng vô cùng trọn vẹn. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu có thể yêu như vậy lên sóng vào ngày mùng 9 tháng 3 trên đài Hồ Nam. 5. Phong Thần, Vương Lệ Khôn, La Tấn, Đặng Luân. Phong Thần là một bộ tiểu thuyết được viết lại trên cơ sở cuốn Vũ Vương Phạt Trụ Bình Thoại. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nội dung xoay quanh về suy vong của nhà Thương và sự nổi lên của nhà Chu, lồng vào đó là vô số thần thoại, truyền thuyết Trung Hoa, bao gồm thần, tiên, yêu quái và tôn giáo. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong đó, các nhân vật như Trụ Vương, Đắc Kỷ, Khương Tử Nha, Bá Ấp Khảo, Na Tra, Dương Tiễn rất quen thuộc với khán giả và trở thành một phần của văn hóa đại chúng. Vì là câu chuyện thần thoại, nên Phong Thần có rất nhiều phiên bản sáng tạo khác nhau. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bộ phim đắp chiếu đã hơn 4 năm giờ mới được phát sóng. Trong phiên bản 2019 này, nàng Hồ Yêu Đắc Kỷ sẽ có mối tình nồng thắm với nhị lang thần Dương Tiễn. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây được đánh giá là một góc nhìn mới mẻ của đạo diễn người Hàn Quốc Shin Woo-chung với thần thoại Trung Hoa. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bộ phim dự kiến lên sóng ngày mùng 8 tháng 4 năm 2019 trên đài truyền hình Hồ Nam. 6. Tân Bạch Nương Tử Truyền Kỳ, Vô Mông Lung, Cúc Tình Y, được remake từ bộ phim cùng tên được Đài Loan sản xuất vào năm 1992. Tân Bạch Nương Tử Truyền Kỳ hứa hẹn sẽ mang lại góc nhìn mới mẻ và mang hơi thở hiện đại hơn vào câu chuyện dân gian quen thuộc Thanh Xà Bạch Xà. Bộ phim có sự tham gia của hai diễn viên trẻ đẹp, Vô Mông Lung sẽ vào vai Hứa Tiên, Cúc Tình Y sẽ vào vai nàng Bạch Xà. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tân Bạch Nương Tử Truyền Kỳ sẽ lên sóng IQII từ ngày mùng 3 tháng 4, lên sóng đều đặn mỗi ngày 2 tập từ thứ Tư đến thứ Sáu.